Đã bao giờ mà bạn cầm một cái điện thoại, một đôi giày, một cái áo hay thậm chí là một món đồ chơi và nhìn thấy dòng chữ nhỏ xíu Made in China, Made in Japan hay là Made in Italy hay chưa? Thậm chí là cả Made in Việt Nam nữa. Và bạn có bao giờ tự hỏi cái nhãn này từ đâu mà ra vậy? Cái dòng chữ này từ đâu mà ra vậy? Ai đã nghĩ ra ý tưởng này? Và tại sao từng có thời Made in Germany là đồ nhái? Tức là hàng Đức là đồ nhái. Hãy bắt đầu từ thế kỷ 19, thời điểm mà nước Anh đang ở đỉnh cao quyền lực. Đây là thời kỳ của cách mạng công nghiệp khi mà Anh Quốc sản xuất đủ thứ trên đời, vải vóc, quần áo, những cỗ máy khổng lồ. Hàng hóa Made in England thời đó giống như một huy chương vàng là biểu tượng của chất lượng đỉnh cao. Nhưng rồi có một vấn đề nảy sinh. Các nước khác, đặc biệt là nước Đức, bắt đầu sản xuất hàng hóa với giá rẻ hơn và những món này tràn vào nước Anh như một cơn lũ. Những nhà máy ở Đức làm ra dao kéo, đồ chơi, thậm chí là cả máy móc với chi phí thấp hơn nhiều so với Anh. Các nhà sản xuất ở Anh đã bắt đầu hoảng loạn. Họ tụ họp nhau lại và than thở. Hàng Đức bây giờ rẻ quá, chất lượng thì lôm côm, làm sao mà chúng ta cạnh tranh lại đây? Họ cảm thấy như cả thế giới đang quay lưng với mình và họ phải làm một điều gì đó để bảo vệ danh tiếng của mình. Thế là những nhà sản xuất của Anh đã gây áp lực lên chính phủ, cần phải có giải pháp để phân biệt hàng Đức và hàng Anh. Và đây chính là khoảnh khắc lịch sử. Năm 1887, nước Anh thông qua một đạo luật. Đạo luật này yêu cầu tất cả hàng hóa nhập khẩu vào Anh đều phải ghi rõ nơi sản xuất, giống như là đóng dấu lên sản phẩm. Mục đích ban đầu là để người tiêu dùng biết mà tránh xa hàng Made in Germany, tức là hàng Đức. Vì thời đó, hàng Đức bị coi là hàng dởm, rẻ tiền và không đáng tin cậy, thậm chí là hàng nhái. Người Anh nghĩ rằng khi thấy nhãn làm tại Đức, khách hàng sẽ lắc đầu và chọn hàng Anh ngay. Nhưng mà thật không may, kế hoạch này đã hoàn toàn phản tác dụng. Những nhà sản xuất Đức không dễ bỏ cuộc. Họ nhìn thấy cơ hội trong cái nhãn mà người Anh nghĩ là sẽ làm xấu mặt họ. Họ mới bắt đầu cải thiện chất lượng sản phẩm. Từ những cái con dao bé xíu đến những cỗ máy công nghiệp phức tạp. Họ làm ngày làm đêm, đầu tư vào công nghệ và biến hàng Đức trở thành biểu tượng của sự bền bỉ và chính xác. Đến đầu thế kỷ 20, khi bạn nhìn thấy dòng chữ Made in Germany trên một sản phẩm, bạn không còn nghĩ đây là sản phẩm dởm nữa. Thay vào đó bạn biết đó là hàng Đức và đó là hàng tốt. Cái nhãn mà người Anh tạo ra để bôi xấu người Đức lại trở thành một tấm vé vàng giúp người Đức xây dựng thương hiệu toàn cầu. Ai mà ngờ được rằng một đạo luật tưởng chừng nhỏ bé lại thay đổi cả lịch sử thương mại của thế giới. Sau khi mà người Anh mở màn với cái nhãn Made in thì các nước khác bắt đầu nhìn thấy tiềm năng của ý tưởng này. Đầu thế kỷ 20, khi thương mại quốc tế bùng nổ, nhãn Made in trở thành một tiêu chuẩn không thể thiếu. Mỹ, Pháp, Ý và thậm chí là cả Nhật Bản bắt đầu áp dụng những nhãn này để tuân thủ những quy định hải quan và giúp người tiêu dùng nhận biết nguồn gốc của sản phẩm. Hãy nói về Nhật Bản một chút, vì câu chuyện Made in Japan là một trong những hành trình lội ngược dòng đáng kinh ngạc nhất trong lịch sử. Và những năm 1920, hàng Nhật bắt đầu xuất được sang Mỹ và châu Âu. Như lúc đó nói thật là hàng Nhật không được đánh giá cao mấy. Họ bị mang tiếng là rẻ tiền, chất lượng thì thấp, giống như cái cách mà người Anh từng nghĩ về hàng Đức. Nhưng sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản đã làm một điều mà không ai ngờ tới. Họ quyết định thay đổi hoàn toàn cách thế giới nhìn vào mình. Nhật đầu tư mạnh mẽ vào công nghệ, nghiên cứu và kiểm soát chất lượng. Những cái tên như là Sony, Toyota, Panasonic, Nikon bắt đầu xuất hiện. Và họ không chỉ sản xuất hàng hóa bình thường mà còn tạo ra những sản phẩm mang tính cách mạng. Những chiếc máy nghe nhạc Walkman của Sony, đó là biểu tượng của thập niên 80 và nó mang nhãn Made in Japan. Những chiếc xe Toyota bền bỉ đến mức người ta có thể lái cả đời mà nó không hỏng. Và Made in Japan không còn là biểu tượng hàng dởm nữa mà lại là hàng xịn. Nó trở thành dấu ấn của sự chính xác, sáng tạo, chất lượng vượt trội. Và điều này thì ăn sâu vào tâm trí của rất nhiều người Việt Nam, đến hàng Nhật bãi vẫn được ca ngợi. Nếu bạn mua một chiếc TV hay là một chiếc xe từ Nhật Bản vào thời điểm đó, bạn sẽ cảm thấy như mình vừa sở hữu một báu vật. Từ một quốc gia bị xem thường, Nhật Bản đã biến nhãn Made in trở thành một vũ khí thương hiệu mạnh mẽ. Bây giờ hãy đào sâu một chút để biết rằng tại sao cái nhãn Made in nó lại quan trọng đến như vậy. Nó không chỉ là một dòng chữ nhỏ xíu ở trên bao bì, nó là câu chuyện về kinh tế, về chính trị và về cả tâm lý của con người. Về kinh tế thì các nhãn Made in giúp các quốc gia bảo vệ ngành công nghiệp của nước mình. Ví dụ ở Mỹ vào những năm 1900, chính phủ bắt đầu yêu cầu tất cả các sản phẩm nhập khẩu phải ghi rõ nguồn gốc để người dân ưu tiên mua hàng Made in USA. Điều này không chỉ bảo vệ việc làm của người lao động Mỹ mà còn thúc đẩy niềm tự hào dân tộc. Tưởng tượng mà xem,
khi bạn mua một chiếc xe Ford hay một đôi giày Converse mang nhãn hiệu Made in USA, bạn sẽ cảm thấy mình như đang ủng hộ đất nước của mình. Nhưng không phải lúc nào mọi chuyện cũng đơn giản như vậy. Nhãn Made in đôi khi còn là công cụ trong cuộc chiến thương mại. Chắc là bạn biết đến cuộc chiến tranh thương mại Mỹ-Trung. Nhiều người Mỹ được khuyến khích tránh xa những hàng Made in China để ủng hộ hàng nội địa. Nhưng thật ra, rất nhiều sản phẩm ghi là Made in USA, nhưng linh kiện lại được nhập từ chính Trung Quốc hay thậm chí là chính Việt Nam. Thế mới thấy, cái nhãn này đôi khi cũng hơi bị lắt léo và khó hiểu. Về mặt tâm lý, nhãn Made in có sức mạnh rất lớn trong việc định hình cách chúng ta nhìn nhận một sản phẩm. Bạn nhìn thấy dòng chữ Made in Italy trên một đôi giày da, bạn sẽ nghĩ ngay đến thời trang cao cấp. Hay một chiếc đồng hồ Made in Thụy Sĩ là một chiếc đồng hồ chính xác và sang trọng. Nhưng đôi khi nhãn này lại bị lạm dụng. Có những công ty cố tình ghi sai hoặc mập mờ nguồn gốc để đánh lừa người mua. Ví dụ, một chiếc túi có thể chỉ được khâu vài đường cuối cùng ở Ý, nhưng vẫn được ghi là Made in Italy để làm tăng giá trị. Hay một sản phẩm được lắp ráp ở Trung Quốc nhưng lại ghi là được thiết kế tại Mỹ để đánh vào tâm lý người tiêu dùng. Bây giờ bạn hãy thử làm một việc như này. Bạn lật tất cả những đồ trong nhà mình lên và xem Made in gì nhiều nhất. Có lẽ đó là Made in China. Made in China là một nhãn mà ngày nay gần như xuất hiện ở khắp mọi nơi. Vào những năm 1980, Made in China, và đôi khi chúng ta vẫn đọc một cách dân dã Made in China, thường bị gắn với hình ảnh hàng giá rẻ và chất lượng thấp. Bạn còn nhớ những cái món đồ chơi nhựa hay là quần áo dễ bị rách hồi xưa hay không? Đó chính là hình ảnh của Made in China thời đó. Nhưng rồi Trung Quốc đã làm một cú lội ngược dòng, thậm chí còn ấn tượng hơn cả Nhật Bản. Họ đầu tư vào công nghệ, xây dựng những nhà máy khổng lồ, trở thành trung tâm sản xuất của thế giới. Quá nửa số điện thoại thông minh trên thế giới hiện nay được lắp ráp ở Trung Quốc. Made in China giờ không chỉ là hàng giá rẻ, mà còn là việc sản xuất quy mô lớn. Câu chuyện này cho thấy Made in China có thể thay đổi hoàn toàn ý nghĩa theo thời gian. Từ một biểu tượng bị xem thường, thì giờ đây họ đã từng bước đánh bại một số thương hiệu khác. Một câu chuyện khác cũng kịch tính không kém, đó là về nhãn Made in EU. Đọc EU ở đây Việt hóa cho nó dễ hình dung. Liên minh châu Âu EU có một nhãn chung để chỉ các sản phẩm được sản xuất ở trong khối. Nhưng vấn đề là EU có gần 30 nước và mỗi nước thì đều có một thương hiệu riêng. Ví dụ, một sản phẩm Made in EU có thể được làm ở Đức, nơi nổi tiếng với kỹ thuật chính xác, nhưng cũng có thể được làm ở một nước ít danh tiếng hơn về sản xuất. Thế nên các nhãn Made in EU đôi khi gây ra sự bối rối và nó trở thành một chủ đề gây tranh cãi trong giới tiêu dùng. Và trong thời đại toàn cầu hóa, nhãn Made in càng trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Hãy thử lật cái iPhone của bạn ra, ở mặt sau, bạn sẽ thấy dòng chữ được thiết kế bởi Apple tại California và được lắp ráp tại Trung Quốc. Vậy nó là Made in ở đâu? Ở Trung Quốc hay là ở Mỹ? Thật ra thì một sản phẩm hiện đại thường là kết quả của một chuỗi cung ứng toàn cầu. Màn hình có thể đến từ Hàn Quốc, chip từ Đài Loan, vỏ từ Trung Quốc, lắp ráp ở Việt Nam. Vậy thì ghi chữ Made in cái gì đây? Nhiều quốc gia từ đó mới nghĩ ra những quy định rất nghiêm ngặt về nhãn này. Ví dụ ở Mỹ, được ghi Made in USA thì sản phẩm phải có ít nhất 95% giá trị được tạo ra trong nước. Nhưng thực tế rất khó để một sản phẩm hiện đại đạt được tiêu chuẩn này. Thế nên nhiều công ty chọn cách ghi mập mờ kiểu như được lắp ráp ở hoặc được thiết kế bởi để tránh những rắc rối pháp lý. Ở Việt Nam, nhãn Made in Việt Nam ngày càng phổ biến, quần áo, giày dép đến điện thoại. Nhưng đôi khi người Việt cũng phải tự hỏi, cái này Made in Việt Nam thật hay không, hay chỉ là lắp ráp một phần mà thôi. Nhìn về tương lai, nhãn Made in có thể sẽ thay đổi hoàn toàn với sự phát triển của công nghệ, của trí tuệ nhân tạo và của tự động hóa. Việc sản xuất không còn phụ thuộc vào một quốc gia cụ thể nữa. Hơn nữa thì người tiêu dùng ngày nay không chỉ quan tâm đến việc sản phẩm được làm ở đâu mà còn muốn biết nó được làm ra như thế nào, cái đó mới quan trọng. Bởi vì bạn mua rất nhiều hàng hiệu nhập từ nước ngoài về, lật ra vẫn Made in Việt Nam, đó là chuyện rất bình thường. Vậy là từ một ý tưởng để bảo vệ ngành công nghiệp nội địa, nhãn Made in giờ đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của chúng ta. Lần tới khi mà bạn cầm một món đồ lên và thấy dòng chữ Made in cái gì đó nho nhỏ, bạn hãy nhớ rằng đằng sau nó là cả một lịch sử đầy biến động, là kinh tế, là chính trị và là những câu chuyện về những màn lội ngược dòng như là Nhật Bản và Trung Quốc đã thực hiện. Bạn có thấy câu chuyện này thú vị hay không? Và bạn có câu chuyện hay ho nào về Made in để kể dưới phần comment hay không? Hãy để lại comment ở phía dưới. Đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo. Cảm ơn, hẹn gặp lại trong những video tới.